anh này lạ chưa? Vừa gặp người ta mà đã buông lời chọc ghẹo rồi hả? Em là chiếc lá non phiêu lưu, từ dạo ấy là bông súng đồng quê của đồng ruộng. Bạn cũ gặp nhau chưa kịp mở lời chào, đường vào thôn cũ lạ lùng. Nếu anh không ngại xin đi cùng với em, lâu rồi chẳng trở về thăm cô bác láng giềng còn như thuở ngày xưa. Đã xa nhau lâu thế, anh cứ dẫn mình ôm. Em có cô bạn hiền, quen với nhau lâu rồi. Anh hai ơi, quen biết đã lâu, có lý nào đâu tánh tình anh em không? Rồi anh nói anh xấu anh quê, nhưng tấm lòng anh đẹp đẽ xứng đáng làm nơi trao trọn trái tim trong ở đất đen. Lá xanh sắc thắm thân cành tốt tươi, các đàn nấp bóng tụng quân cưới nhau từ độ mùa xuân đêm nồng. Đừng chắc lòng chắc dạ nên duyên rồi hạnh phúc sẽ bền lâu. Anh không nhớ câu trai khôn tìm vợ tuổi thân, gái khôn tìm chồng ở chốn đồng sâu hay sao? Mèn ơi, cô gái này sao nghe thấy quen quen? Hình như từ lâu cô cũng thầm thương trộm nhớ nhớ ruột.